Toàn xương. Chả nhìn đi. Thịt mẹ quay. Ôi giời, toàn xương. Rồi ôi. Vai sụp. Hết rồi nhỉ? Mẹ này, đây đi về làm xương rồi đúng kiểu lạc trôi. Đúng kiểu lạc trôi luôn. Này nó bán tầm thấp. Chán đời quá. Pháo như đâu rồi, về đây. Đi về. Vác xe đi. Ôi ơi, bỏ xe tôi đi về. Tiếp về à? Vác xe đi về à? Giờ này 5 giờ em bây giờ đứng ở khỏi các xe đi bên kia làm điện thoại. 10 phút rồi bán. 2 phút nữa là hết. Yếu rồi. Yếu tuột luôn. Mạng quá yếu luôn. Đây ông Út đi, ông cứ nhìn tôi. Về nhá, về nhá. Này mấy quả này đẹp này. Rồi toàn khói. Huy xương. 15 mà đường dân luôn đi. Đi về về kia. Nhà ba tầng thẳng bên đây phải là tôi sang này. Đặc biệt đây. Bắn phát một luôn. Nhà bán tao nó đắt tiền nha. Ông Hùng với ông Hiếu mua về còn trẻ thôi. Tí không ra được đấy. Hết rồi nhỉ? Phút nữa hết đấy. Về đây. Đây phát cuối đấy. Hết rồi. Hết rồi.